Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo vô cùng bùng nổ của Trạch Nhật Phi Thăng, chúng ta sẽ cùng theo chân Hứa Ứng bước vào một chương mới đầy kinh ngạc. Không chỉ đánh tan cuộc phục kích của các na sư hiểm ác, Hứa Ứng còn bất ngờ được quả chuông đồng cổ đại bảo hộ, vô tình lĩnh ngộ phương pháp nội quan tổn trưởng để chính thức trở thành một luyện khí sĩ thực thụ. Liệu sức mạnh cổ xưa vừa khai mở có giúp thiếu niên kiên cường này bảo vệ sự tự do bất khả xâm phạm của mình hay không? Ngay bây giờ, hãy cùng mình khám phá chi tiết diễn biến cực kỳ hấp dẫn này nhé! Mở đầu tập phim, cuộc giao phong nảy lửa giữa Hứa Ứng và Thạch Sơn thần Hoàng Tư Bình đã đi đến hồi kết. Ngay khoảnh khắc phát giác ra na sư xuất hiện, Hoàng Tư Bình nhận lấy một chọi ba có vẻ khó khăn nên gã ta đã quyết định hóa thân thành hình dáng một con sói hoang rồi lao vút đi. Thế nhưng, ngay khi Hứa Ứng còn đang nỗ lực vận chuyển Thái Nhất Đạo Dẫn Công để xua tan chân dương khí huyết đang thiêu rụi lồng ngực, Giám mục Vi Chử bất ngờ hồi phục phần chân trơ xương rồi đứng dậy cười nham hiểm. Gã tự tin cho rằng Hứa Ứng đã dốc hết sức lực nên sẽ dễ dàng bị tiêu diệt. Chưa dừng lại ở đó, sắc mặt Hứa Ứng bỗng biến đổi khi thấy bóng dáng xuất hiện bên cạnh Vi Chử. Đây chẳng phải là Đinh Tuyền, luyện khí sĩ đã bị hắn đánh trọng thương và bị ngoan thất cắn vào cổ hay sao? Những tưởng tên gia hỏa này đã thiệt mạng, không ngờ gã vẫn còn sống, dù vùng cổ vẫn bị thi độc bao phủ. Nhìn hai gã tu sĩ trước mắt, trong lòng Hứa Ứng thầm cảm thán, có chút rắc rối rồi đây. Và rất nhanh, sau một hồi đấu võ mồm, song phương đã lao vào nhau quyết chiến. Đinh Tuyền miệng đọc khẩu quyết, vô số rễ cây từ mặt đất uốn lượn như những con rắn khổng lồ lao về phía Hứa Ứng. Vì vẫn còn cay cú chuyện lúc trước nên mỗi đòn công kích của gã đều mang theo sát tâm muốn hủy diệt đối phương. Không ngờ rằng Hứa Ứng bình thản niệm khẩu quyết bí truyền, thiên hồn sinh bạch hổ, địa phách sản thanh long. Vừa nghe thấy câu thơ này, cả Vi Chử và phó tư pháp Đinh Tuyền liền biến sắc toàn tập, bởi vì đây chính là nơi hoàn ẩn cảnh luyện khí pháp, bí thuật tuyệt mật của tộc Chu gia. Sợ hãi bí mật sao chép công pháp bị lộ khiến tộc Chu gia chu di cửu tộc, Đinh Tuyền lập tức phản bội, phóng vô số sợi rễ cây đâm thấu tim phổi của chính ân nhân cứu mạng mình. Mặc cho Vi Chử uất ức cục ngã, Đinh Tuyền liền thi triển na thuật biến thân xác Vi Chử thành một cây liễu khổng lồ bao phủ gian miếu nhằm đổ mọi tội lỗi lên đầu Hứa Ứng. Ngay sau đó, Đinh Tuyền tung ra na liễu phất kiếm thuật, điều khiển hàng vạn cành liễu hóa thành ma kiếm tấn công dồn dập xài yêu ngoan thất. Cùng lúc đó, y lấy rễ liễu quấn quanh người gia tăng sức mạnh thể phách. Cuối cùng, Đinh Tuyền đeo lên chiếc mặt nạ đại khóc, nhìn Vi Chử rồi thản nhiên nói: "Ngươi cứ yên tâm mà nhắm mắt, ta sẽ sống tiếp thật tốt để đáp lại ân tình này của ngươi." Và tất nhiên, mục tiêu tiếp theo của hắn không ai khác, chính là Hứa Ứng. Hắn buộc phải xóa sạch mọi dấu vết, tuyệt đối không thể để Chu gia biết chuyện mình đã lén chép lại một bản luyện khí pháp rồi lại làm mất. Dứt lời, hắn liền lập tức thi triển na thuật, những chiếc rễ cây nhanh chóng biến hóa thành một cây liễu khổng lồ, lao đến tấn công Hứa Ứng. Ngay lúc ấy, Ngoản Thất xông ra, dùng tuyệt kỹ tượng lực ngưu ma quyền để đánh lui cành liễu. Đinh Tuyền nổi giận lôi đình, liên tục phát động các đòn tấn công dồn dập khiến Ngoản Thất bị trọng thương nặng. Tuy nhiên, Hứa Ứng vẫn liên tục lên tiếng nhắc nhở Đinh Tuyền rằng na thuật trong bài luyện khí pháp của hắn thực ra có rất nhiều sơ hở. Đinh Tuyền dĩ nhiên không chịu tin, hắn vốn đã tu hành suốt 8 năm trời, lẽ nào lại chẳng bằng một kẻ vừa mới chạm tay vào bí báu như Hứa Ứng. Ngay sau đó, hắn liền thi triển chiêu thức na thuật đỉnh cao mang tên Na Liễu Phù Kiếm Thuật. Hắn lấy cành liễu làm kiếm, hóa thành vạn nhánh cây thành một trận kiếm pháp rợp trời. Mặc dù vậy, nhờ thân hình đã hòa làm một với tướng thần sát thể, Hứa Ứng vẫn có thể liên tục né tránh các đòn hiểm của chiêu na thuật. Lúc này, Đinh Tuyền bắt đầu sinh lòng nghi hoặc, lẽ nào Hứa Ứng thực sự đã nhìn thấu sơ hở trong na thuật của mình? Ngay cả một kẻ đã tu luyện 8 năm như hắn cũng chưa từng phát hiện ra điều đó. Đúng lúc ấy, Hứa Ứng bất ngờ đấm ra một quyền, 10 ngón tay biến hóa linh hoạt, điểm thẳng vào khắp các huyệt đạo trên nhục thân của hắn. Toàn thân Đinh Tuyền tức khắc như nhũn ra, tay chân hoàn toàn mất đi cảm giác, rồi ngã gục xuống đất, bỏ mạng ngay tại chỗ. Do đã nắm quá rõ con đường vận hành na pháp của Đinh Tuyền, việc Hứa Ứng kết liễu hắn diễn ra vô cùng dễ dàng. Sau trận chiến thảm khốc, khi Hứa Ứng và Ngoản Thất chuẩn bị rời đi, không ngờ Hoàng Tư Bình lại đứng chặn ngay lối ra. Dẫu vậy, ông ta không hề ra tay mà chỉ vạch cho Hứa Ứng một con đường sống rồi lẳng lặng rời đi, bởi vì ông cảm thấy tuy Hứa Ứng mang yêu tính khó thuần nhưng phần nhân tính trong cậu vẫn chưa hề mất đi. Ông rất mong chờ xem trong tương lai Hứa Ứng sẽ còn biến hóa đến mức nào. Trên đường trốn chạy, Hứa Ứng và Ngoan Thất đi qua những bộ hài cốt thần linh khổng lồ dài hàng chục trượng nằm ngổn ngang dưới lòng sông khô cạn. Đặc biệt hơn cả, khi đến một khe núi thuộc Giản Sơn, Hứa Ứng bất ngờ phát hiện quả chuông đồng khổng lồ từng cứu mạng họ đêm trước đang bay lơ lửng giữa không trung. Trên vách chuông hiện lên một dấu bàn tay thiếu nữ lún sâu tới vài tấc, liên tục phát ra tàn dư thần thông phá hoại. Nhận thấy quả chuông đang tự dùng hô hấp để chữa trị thương thế, Hứa Ứng dũng cảm bước tới nhẹ nhàng vuốt ve vách chuông để an ủi. Không ngờ rằng quả chuông đồng thu nhỏ lại rồi thu lu chui tọt vào sau đầu Hứa Ứng. Dù quả chuông đồng âm thầm rút bớt khí huyết của Hứa Ứng để chữa trị vết thương, khiến diện mạo hắn trở nên tiểu tụy, nhưng đổi lại, quả chuông linh thiêng này đã nhận ra tư chất luyện khí sĩ của Hứa Ứng. Nó cất giọng trầm hùng trong tâm trí, trực tiếp truyền thụ cho hắn phương pháp nội quan tổn tưởng. Nhờ đã kiên trì tu luyện Thái Thất Đạo Dẫn Công suốt 7 năm, Hứa Ứng chỉ trong một hơi thở đã biến ý thức thành thần thức. Hắn đẩy mở cánh cửa bạch ngọc huyền diệu, tiến vào không gian hy di bên trong cơ thể.
Lần đầu tiên trải nghiệm thị giác thần thức, Hứa Ứng vỡ òa kinh ngạc khi thấy nội tạng như những ngọn núi khổng lồ, Lôi Âm luyện thể hóa thành sấm sét rền rĩ, còn Đại Nhật luyện thể hóa thành vầng mặt trời rực rỡ, chiếu sáng 5 màu sắc đỏ, xanh, vàng, trắng, đen của ngũ tạng. Theo sự hướng dẫn của Quả Chuông Đồng, Hứa Ứng thực hiện ngũ khí triều nguyên, xung hợp ngũ khí thành luồng nguyên khí thuần khiết cực kỳ hùng hậu, chính thức bước lên con đường luyện khí sĩ đại thành. Đến đây thì cũng hết tập 5 Trạch Nhật Phi Thăng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.